Nằm bên nhau chuyện trò suốt đêm, nó đã khóc rất nhiều. Nó ân hận chuyện không bỏ trốn về thăm nhà khi còn ở đơn vị huấn luyện. Vào đây rồi thì đổ đồng bằng nhau hết, thằng nào cũng như thằng nào. Nó ân hận vì đã tin ở những lời hứa của cán bộ khung và cái danh hiệu đoàn viên. Để rồi đây không biết bao giờ nó có thể nhìn thấy được Hà Nội, gặp bố cùng anh em, bạn bè của nó. Tôi đã an ủi nó rất nhiều. Nó ôm tôi rồi nói hết nỗi sợ hãi trong lòng. Khi nghe những câu chuyện do chính đám thương binh D33 kia kể, tôi cũng không hơn gì nó, cũng ngây thơ, cũng sợ chết lắm chứ, và lo lắng là điều đương nhiên.